Vậy thì đó có phải là một cơ cấu tài chính lành mạnh không, và anh đánh giá như thế nào về triển vọng của mã VHM ạ? Tỷ lệ nợ 28% trên vốn chủ, trong khi so với ngành là khoảng trên 60% ấy, thì cái mức này là một mức rất là an toàn luôn so với ngành, thể hiện là cái nguồn vốn của họ rất hiệu quả đến từ việc chiếm dụng vốn lưu động, và chưa kể là về định giá thì P/E của họ cũng theo tôi được đánh giá là hấp dẫn so với ngành. Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Chứng khoán không ngán. Và quý vị thân mến, trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta sẽ chào đón sự quay trở lại của anh Việt Anh, chuyên gia của công ty chứng khoán Piretree. Và trong những số trước thì anh Việt Anh đã đem đến hai mã chứng khoán, đó là VIX và VRE, đều thuộc họ của Vingroup, đúng không anh? Và ngày hôm nay thì không biết là anh Việt Anh sẽ đem đến mã chứng khoán nào đây ạ? Xin chào các bạn, cảm ơn Huyền. Thì trong ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục chuỗi VN30, và hôm nay chúng ta sẽ nói về mã VHM, là mã về bất động sản nhà ở, là cũng là mảng quan trọng nhất ở trong Vingroup. Nhắc đến bất động sản của Vinhome thì Thanh Huyền nghĩ ngay đến những căn hộ chung cư hoặc là những căn biệt thự liền kề shop house rất là đẳng cấp và xịn sò, đúng không anh Việt Anh? Thì chúng ta sẽ ngồi cùng bàn bạc sâu hơn với các mảng kinh doanh của Vinhome. Thì tôi nghĩ là chúng ta có thể phân chia ra làm hai nhóm chính. Nhóm thứ nhất là mảng bán nhà, và nhóm thứ hai là mảng cho thuê và quản lý bất động sản. Thì trong mảng bán nhà ấy thì chúng ta có thể chia ra làm 3 đối tượng khách hàng. Đối tượng khách hàng thứ nhất là bán lẻ căn hộ, tức là cho những cái người sử dụng cuối cùng, ví dụ như là người dân. Và nhóm thứ ba là hợp tác kinh doanh. Bán buôn thì chúng ta có thể thấy là trong năm 2020 vừa rồi ấy, thì Vinhome có một số giao dịch bán buôn lớn, ví dụ như là đó là cái giao dịch có giá trị lên đến 17.200 tỷ với hai đối tác là Mitsubishi Nomura với cả Santi Corporation, tức là họ bán tại cái dự án Grand Park. Còn mảng thứ ba là mảng hợp tác kinh doanh, là cái việc mà Vinhome họ phối hợp với những nhà đầu tư thứ cấp để bán luôn cho họ cả một tổ hợp hay là một cái sàn, để sau đấy họ lại tiếp tục đi phân phối lẻ lại. Thì mảng này ấy, thì hiện tại vẫn đang chiếm tỷ trọng khá là nhỏ thôi, nhưng mà trong tương lai thì tôi thấy là Vinhome họ sẽ muốn tiếp tục đẩy mạnh cái mảng này lên hơn, để cái tiến độ bán các dự án nó nhanh và hoàn thiện sớm hơn. Về cơ cấu doanh thu ấy, thì trong năm 2020 vừa qua, doanh thu từ mảng bán nhà là tỷ trọng lớn nhất, là chiếm 66.700 tỷ đồng, thì tăng trưởng 39% so với năm trước. Ngoài ra doanh thu từ mảng cho thuê thì khoảng 4.000 tỷ đồng, tăng trưởng khoảng 20% so với năm trước. Thì trong cái mảng bán lẻ để chúng ta có thể thấy là ấy, cái doanh thu từ mảng bán lẻ căn hộ là chiếm tỷ trọng cao nhất, sau đấy là mảng bán buôn là chiếm 24%, mảng bán lẻ là chiếm 69%. Còn cái mảng hợp tác kinh doanh hiện tại nó chỉ chiếm 1% trong tổng cơ cấu doanh thu của họ thôi. Tuy nhiên thì tôi vẫn nghĩ là trong những năm sau thì nó sẽ là tăng trưởng dần mạnh hơn. Vâng, như anh Việt Anh vừa mới chia sẻ thì mảng bán nhà của Vinhome chiếm tới 94% tổng doanh thu, đúng không anh? Không biết là những dự án nào đã góp phần làm nên con số rất ấn tượng này ạ? Rõ ràng là chúng ta có thể thấy là họ rất tập trung vào những hoạt động cốt lõi là bán nhà. Thì chúng ta có thể thấy là có 3 dự án rất lớn trong năm vừa rồi, là 3 đại đô thị là Vinhome Ocean Park, Grand Park và Smart City. Thì tỷ trọng của họ chiếm, thế mọi người nhìn trong cái biểu đồ ở đây, là Ocean Park là doanh thu mang về là 19.400 tỷ là lớn nhất, Grand Park là 16.900 tỷ và Smart City khoảng gần 10.000 tỷ, thì chiếm 29%, 25% và 14% của tổng doanh thu năm ngoái. Ngoài ra thì còn có 10% đến từ bán nốt các dự án ở chỗ Metropolis nữa. Đấy là các con số của năm ngoái. Còn trong năm nay ấy, thì tính đến cuối năm ngoái thì 3 cái dự án này là Ocean Park, Smart City và Grand Park đã được xây hoàn thành ở mức là 60%, 36% và 50%. Tức là năm nay dự kiến họ sẽ tiếp tục bàn giao thêm khoảng 14.000 căn nữa từ các dự án này, và sẽ chiếm khoảng tầm một nửa số lượng giá trị các dự án bàn giao trong năm nay. Thì mọi người có thể xem cái chart thứ hai ở đây, chúng ta có thể thấy là cái lượng các doanh thu chưa ghi nhận từ 3 đại dự án này có thể lên đến gần 60.000 tỷ đồng, chủ yếu là đến từ dự án Grand Park vẫn còn 32.000 tỷ. Thì thứ hai là dự án Ocean Park vẫn còn 17.000 tỷ và khoảng 10.000 tỷ từ Smart City. Thì trong năm nay thì trong quý 1 vừa rồi chúng ta đã ghi nhận khoảng 10.000 tỷ rồi, thì tôi dự báo là vẫn còn khoảng tầm 12 cho đến 15.000 tỷ nữa từ các dự án này sẽ được ghi nhận tiếp trong phần còn lại của năm nay. Vâng, có thể thấy là Ocean Park thì đem lại lợi nhuận lớn trong năm 2020, nhưng ghi nhận doanh thu lớn hơn nữa trong năm 2021 thì có thể đến từ dự án Grand Park, đúng không anh? Vậy thì không biết là trong năm 2021 này Vinhome liệu có triển khai tiếp tục dự án nào mới khác nữa không ạ? Về kế hoạch của VHM trong năm nay thì họ đặt mục tiêu khá là thách thức, là đặt mục tiêu là bán được 37.000 căn
với mức doanh thu kỳ vọng sẽ lên 91.000 tỷ đồng, tức là tăng khoảng 44% so với năm ngoái. Và cái mức này cũng đâu đó ngang với cái level mà họ bán ở trong năm 2019. Thì cấu phần trong đó thì họ đặt kỳ vọng là 60% đến từ bán lẻ và 40% đến từ bán buôn. Ngoài những cái dự án mà chúng ta đã nhắc đến ở trên thì có một số dự án mới Vinhome cũng đang muốn triển khai trong những năm tiếp theo, là chúng ta có dự án Vinhome Wonder Park ở Hà Nội và Dream City, tức là dự án Ocean Park 2 ở Hưng Yên và dự án Vinhome Cổ Loa. Thì cụ thể thì chúng ta thấy là trong quý 3 năm nay thì dự kiến là họ có thể bắt đầu mở bán ở dự án Vinhome Wonder Park, và trong quý 4 thì họ sẽ bắt đầu mở bán ở dự án Vinhome Cổ Loa. Thì đây cũng sẽ là những cái dòng tiền, những cái doanh thu mà ghi nhận dự án bán mới trong năm nay. Vâng, 90.000 tỷ một con số rất là ấn tượng đúng không anh? Con số này thì tương đương với doanh thu của HPG mà nếu như quý vị khán giả theo dõi chứng khoán không ngán ở số trước thì có thể thấy. Và có lẽ bây giờ chúng ta sẽ cùng đi đến phần tài chính đi anh. So với các doanh nghiệp khác cùng ngành bất động sản thì Vinhome ở vị trí như thế nào? Chúng ta cùng điểm qua để so sánh Vinhome với các doanh nghiệp khác trong mảng bất động sản. Mọi người có thể xem ở trong cái bảng này thì tôi có tổng hợp thông tin của VHM và một số doanh nghiệp bất động sản lớn khác ở trên sàn. Thì chúng ta cùng xem, đi từ trên xuống. Thì đầu tiên là về doanh thu. Chúng ta có thể thấy là doanh thu của VHM rất là ấn tượng, ở mức 71.000 tỷ đồng. Trong khi các doanh nghiệp bất động sản khác kể cả ở mức lớn thì doanh thu của họ cũng chỉ tầm từ 4.000 cho đến 5.000 tỷ đồng. Thì cái mức của VHM này là mức rất ấn tượng. Và nếu mà chúng ta đem so với toàn ngành ấy, thì các doanh nghiệp mà tôi đang theo dõi thì toàn ngành tổng doanh thu năm vừa rồi là khoảng 320.000 tỷ, trong khi VHM là chiếm 71.000 tỷ. Mà nếu mà tính cả 3 doanh nghiệp thuộc nhóm VIX thì là chiếm khoảng tầm 190.000 trên toàn bộ 320.000 của cả ngành bất động sản. Về mặt lợi nhuận mà nói thì chúng ta thấy là của toàn ngành là 57.000 tỷ, trong khi riêng của VHM đã là 28.000 tỷ rồi, là một mức con số rất ấn tượng luôn. Gần như là chiếm đến 50%, khoảng 50% đúng không anh? Dĩ nhiên là tôi cũng chỉ muốn nốt lại ở đây là các doanh nghiệp mà tôi theo dõi trong nhóm bất động sản ở trên sàn thôi, chứ không phải là toàn bộ tất cả các doanh nghiệp, bao gồm cả những doanh nghiệp mà chưa lên sàn. Tuy nhiên chúng ta có thể thấy là cái con số này của VHM là một con số rất ấn tượng và chiếm tỷ trọng rất cao. Tiếp theo đến phần hiệu quả thì chúng ta có thể thấy là về biên lợi nhuận gộp. Trong năm 2020 thì VHM có biên lợi nhuận gộp là khoảng 36%, thì mức này cũng tương đương với trung bình các doanh nghiệp lớn khác trong ngành. Nhưng mà nếu so với trung bình ngành ở mức 23% thì của họ vẫn khá là cao. Và nếu tính trong quý 1 năm nay thì biên lợi nhuận gộp của họ đã tăng lên mức 47%, là một mức rất là ấn tượng luôn. Tiếp theo là chúng ta đánh giá đến hiệu quả. Thì cái mặt hiệu quả thì họ có thể nói là một trong những doanh nghiệp có hiệu quả cao nhất trong ngành. Chúng ta thấy ROA của họ lên đến 12% và ROE của họ lên đến 34%, trong khi đa phần các doanh nghiệp khác trong ngành đều ở tầm mười mấy phần trăm thôi. Trung bình của ngành cũng chỉ ở tầm 13%, trong khi ROE của họ lên đến gần 35%, là một con số cực kỳ ấn tượng. Tôi nghĩ một phần là lý do là do cái vị thế dẫn đầu ngành của họ ấy, thành ra là khi họ cái giá bán tốt và họ có cái biên lợi nhuận gộp rất là cao, khiến cho là lợi nhuận và các hiệu quả khác trong kinh doanh của họ đều rất là cao. Sau khi đã so sánh với các doanh nghiệp khác cùng ngành thì bây giờ chúng ta có thể đi sâu hơn nữa vào tăng trưởng doanh thu và lợi nhuận những năm qua của Vinhome được không anh? Thì chúng ta có thể thấy là trong cái bảng ở đây thì doanh thu và lợi nhuận của Vinhome đã tăng trưởng rất là mạnh trong những năm qua. Từ năm 2017 đến năm 2020 thì doanh thu đã tăng trưởng lên đến mức là 71.000 tỷ và lợi nhuận đã đạt được 25.000 tỷ. Thì để đánh giá về cái chất lượng của lợi nhuận này ấy, thì mọi người có thể xem cái bảng này tôi có so sánh ở đây, là tôi đem so sánh giữa lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp với cả dòng tiền từ hoạt động sản xuất kinh doanh. Thì chúng ta có thể thấy là không chỉ là có lợi nhuận cao mà Vinhome còn có dòng tiền cực kỳ mạnh. Chúng ta có thể thấy ví dụ như trong năm 2019 lợi nhuận là 24.000 nhưng mà dòng tiền lên đến tận 52.000. Trong năm vừa rồi lợi nhuận là 28.000, dòng tiền cũng là 24.000. Bởi vì cái việc là một cái dự án mà xây xong bán được ấy, thì cái việc dòng tiền là một cái rất là quan trọng. Khi tôi đánh giá về các doanh nghiệp, tôi rất hay đánh giá cái việc là cái dòng tiền thực của họ, cái CFO của họ so với cái lợi nhuận của họ, tỷ lệ chiếm như thế nào. Và với cái dòng tiền tốt như này thì tôi đánh giá đây là một doanh nghiệp rất tốt. Đặc biệt là dòng tiền hoạt động sản xuất kinh doanh của họ ấy tăng mạnh so với những năm trước, một phần là bởi vì là có một cái cấu phần rất lớn của họ đến từ việc là người mua trả tiền trước. Vâng, các khoản người mua nhà trả trước thì có lẽ luôn là đặc trưng của doanh nghiệp bất động sản rồi. Liệu rằng đây có được coi là một khoản nợ của doanh nghiệp không thưa anh? Thì đúng là chúng ta biết là những khoản
người mua trả tiền trước hay là những khoản phải trả khác thì nó được hạch toán vào cái phần nợ phải trả của doanh nghiệp. Tuy nhiên thì tôi phải muốn nói là với một số bạn mà chưa biết chúng tôi nói là cái này được coi là một cái tốt đối với doanh nghiệp, vì chúng ta hiểu là đặc thù của bất động sản là khi bạn đi mua nhà thì bạn đặt tiền trước, đến khi dự án hoàn thành thì doanh nghiệp họ sẽ bàn giao lại nhà cho chúng ta. Và nếu mà cái khoản này nó càng cao, chứng tỏ là các dự án chưa hoàn thành thì doanh nghiệp đã bán được rồi và đã có dòng tiền về rồi. Năm sau khi họ hoàn thành cái dự án đấy và họ bàn giao nhà thì cái đấy đã được ghi nhận vào doanh thu, tức là làm cho doanh thu tăng lên. Và tôi nghĩ thì đây là một cái tốt. Và mọi người nhìn trong cái bảng này chúng ta có thể thấy trong năm 2019 thì phần người mua trả tiền trước và phải trả khác của Vinhome lên đến 80.000 tỷ, và trong năm 2020 là khoảng tầm 60.000 tỷ. Thì con số này có thể nghe nó rất là to, nhưng mà nếu chúng ta đem so với tổng tài sản của họ 200.000 tỷ thì có nghĩa là đâu đó khoảng tầm 3 cho đến 40% tổng tài sản của họ là họ có thể được gọi là được funding từ cái nguồn là họ chiếm dụng được vốn từ nhà đầu tư trả tiền trước. Thì đấy là một cái tôi thấy là cái rất là tốt cho họ. Anh Việt Anh thì vừa mới nhắc đến cấu phần phải trả của Vinhome. Vậy thì không biết là anh có thể chia sẻ và phân tích sâu hơn về cơ cấu tài sản của Vinhome được không ạ? Vâng, về cơ cấu tổng tài sản thì chúng ta có thể nhìn thấy ở trong chart đây là trong 4 năm thì tổng tài sản của Vinhome đã tăng rất mạnh, từ 50.000 tỷ lên 200.000 tỷ. Thì trong đó chúng ta đi từng cấu phần một thì hàng tồn kho là chiếm khoảng 20%, phải thu chiếm khoảng 16% và tài sản dở dang. Ngoài ra ở đây cũng có một cái khoản tôi cũng muốn nốt ra là có một cái khoản mục đầu tư có giá trị đâu đó khoảng tầm 38.000 tôi đặt cọc cho một cái dự án sắp tới của họ. Thì nếu mà phân tích tiếp về cái phần cơ cấu nợ vay thì chúng ta có thể thấy đây là một cái con số khá là ấn tượng. Khi chúng ta nhìn cái bảng trong 4 năm này, khi tổng tài sản của họ tăng đều lên thì nợ vay của họ không tăng mấy mà thậm chí là còn hơi có dấu hiệu giảm nhẹ trong vài năm trở lại đây. Chúng ta có thể thấy là 60% tổng tài sản của họ là nợ, thế nhưng mà nợ vay thực tế thì lại chỉ chiếm khoảng tầm 1/5 chỗ này thôi. Còn như chúng ta vừa nói ở phần trên là một phần rất là lớn đến từ cái việc mà những khoản phải trả do người mua đã trả tiền trước và những cái nghĩa vụ khác. Thì trong cái khoản nợ vay của họ hiện tại là khoảng tầm 25.000 tỷ này, thì cấu phần lớn nhất của họ là đến từ phát hành trái phiếu là khoảng tầm 16.000 tỷ trái phiếu. Vậy thì đó có phải là một cơ cấu tài chính lành mạnh không? Và anh đánh giá như thế nào về triển vọng của mã VHM ạ? Thì như chúng ta đã nói ở phần trước thì tỷ lệ nợ 28% trên vốn chủ, trong khi so với ngành là khoảng trên 60% thì cái mức này là một mức rất là an toàn luôn so với ngành, thể hiện là cái nguồn vốn của họ rất hiệu quả đến từ việc chiếm dụng vốn lưu động. Về cái năng lực đi vay chúng ta có thể thấy là nợ của họ đến từ đi vay trái phiếu rất là nhiều, mà cái nhu cầu của trái phiếu của Vinhome ở trên thị trường rất là cao luôn. Chúng ta có thể thấy là nếu mà nói trên cả tập đoàn thì trong năm nay, câu chuyện mà chúng ta nói ở cái số trước là họ đã huy động được 500 triệu đô từ một đợt phát hành ở nước ngoài, mà chúng ta có biết là vay ở nước ngoài thì thường là sẽ rẻ hơn vay trong nước khá là nhiều. Chưa kể là trong năm nay họ kế hoạch phát hành 3 đợt trái phiếu với tổng giá trị lên đến 7.000 tỷ. Hai đợt đầu đã thành công với 4.300 tỷ rồi, và tôi thấy là thực tế là trên thị trường thì cái nhu cầu đối với trái phiếu của họ rất là cao, có nghĩa là cái khả năng huy động vốn của họ rất là tốt. Về triển vọng của mã VHM nói chung thì tôi cũng muốn điểm lại những cái phân tích của chúng ta trong buổi ngày hôm nay. Thì thứ nhất là chúng ta thấy là doanh thu của họ rất là cao, chiếm tỷ trọng rất cao trong ngành và tăng trưởng đều đặn trong các năm. Và chưa kể là họ vẫn còn rất là nhiều dự án mới, quỹ dự án trong những năm tiếp theo để ghi nhận doanh thu cho những năm tiếp theo. Về hiệu quả lợi nhuận, chúng ta có thể thấy là cái phần trăm ROE, ROA của họ cao rất ấn tượng so với ngành. Và về an toàn vốn thì cái tỷ lệ sử dụng vay của họ cũng khá là thấp. Và chưa kể là về định giá thì P/E của họ cũng theo tôi được đánh giá là hấp dẫn so với ngành. Cho nên là tôi thấy mã VHM là có rất là nhiều tiềm năng để phát triển trong tương lai. Vâng, cảm ơn anh Việt Anh rất nhiều về những chia sẻ, những con số rất ấn tượng của mã VHM trong chương trình ngày hôm nay. Và quý vị thân mến, quý vị hãy đón chờ những số tiếp theo của chứng khoán không ngán để cùng chúng tôi phân tích những mã tiềm năng tiếp theo trong rổ VN30 nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở trong những chương trình tiếp theo. Xin chào các bạn.